Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của Mr. Cảnh Excel. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn 10 cái hàm Excel thường được sử dụng trong kế toán. Để các bạn cùng theo dõi nhé. Hàm đầu tiên mình muốn giới thiệu cho các bạn đó là cái hàm sum. Giả sử bây giờ các bạn có một cái dãy số như thế này, các bạn muốn cộng tổng những cái con số này lại thì chúng ta có thể sử dụng cái hàm sum. Chúng ta làm như sau. Chúng ta nhập dấu bằng, sau đó các bạn sẽ gõ hàm sum như thế này. Các bạn mở ngoặc ra. Sau đó các bạn sẽ quét chọn những cái con số mà các bạn muốn cộng lại. Sau đó các bạn enter trên bàn phím. Đó. Thì đây là trường hợp mà chúng ta dùng hàm sum để chúng ta cộng những cái con số theo chiều dọc, đúng không ạ? Còn nếu mà trường hợp chúng ta muốn cộng theo chiều ngang thì chúng ta cũng làm tương tự như vậy. Chúng ta nhập dấu bằng, sau đó chúng ta sẽ viết hàm sum như thế này. Và các bạn mở ngoặc ra. Sau đó các bạn sẽ bôi từ cái ô đầu tiên đến cái ô cuối cùng mà các bạn muốn cộng. Sau đó các bạn enter trên bàn phím. Đó. Thì đây là cách sử dụng hàm sum. Rất là thường sử dụng trong công việc của các bạn làm kế toán, đúng không ạ? Rồi, sang cái hàm số 2. Hàm số 2 là cái hàm mà chúng ta tính trung bình. Đấy, hàm average là cái hàm để tính trung bình. Giả sử bây giờ các bạn muốn tính trung bình của những cái con số này thì chúng ta sẽ sử dụng cái hàm average như sau. Các bạn nhập dấu bằng, các bạn nhập hàm. Rồi, tiếp theo các bạn có thể cho cái cửa sổ hàm hiện lên bằng cách các bạn chuột vào cái biểu tượng có chữ Fx, các bạn bấm vào. Đó. Sau đó các bạn sẽ quét chọn những cái con số mà các bạn muốn tính trung bình. Đấy, đây là tính trung bình cộng các bạn nhé. Sau đó các bạn chọn OK. Đó. Hoặc là nếu trường hợp các bạn không muốn sử dụng cửa sổ hàm thì các bạn cứ nhập tên hàm bình thường như thế này. Rồi, sau đó các bạn sẽ quét chọn cái vùng mà các bạn muốn tính trung bình. Sau đó chúng ta enter. Đấy, kết quả cũng giống nhau, đúng không? Hoặc là trường hợp các bạn muốn tính trung bình theo chiều ngang thì các bạn cũng làm tương tự như thế. Rồi, sau đó các bạn quét chọn những con số này thôi. Sau đó các bạn enter. Đó. Rồi, rất là dễ, đúng không ạ? Đó là cái hàm số 2. Hàm số 3 là chúng ta sẽ sử dụng cái hàm if. Giả sử bây giờ chúng ta có một cái cột điểm như thế này. Bây giờ chúng ta cần tính cột kết quả. Giả sử như là chúng ta đưa ra một cái yêu cầu này. Nếu điểm mà lớn hơn hoặc bằng 5 này. Đấy. Thì sẽ là sao nhỉ? Thì sẽ là đậu. Đúng không ạ? Là pass. Đấy, còn nhỏ hơn 5. Nhỏ hơn 5. Đấy. Thì sẽ là rớt. Đúng không ạ? Đấy. Thì chúng ta có thể là ghi là fail. Đúng không ạ? Nếu mà trường hợp điểm mà lớn hơn hoặc bằng 5 thì là pass, còn nhỏ hơn 5 thì là fail. Thì chúng ta sẽ làm như sau. Chúng ta nhập dấu bằng. Chúng ta nhập hàm if ra. Chúng ta mở ngoặc. Các bạn có thể cho cửa sổ hàm if hiện lên bằng cách các bạn bấm vào Fx như thế này. Các bạn chọn cái cột điểm. Sau đó các bạn nhập là lớn hơn hoặc bằng 5 thì sẽ là pass. Đó. Còn ngược lại thì sẽ là fail. Thì chúng ta sẽ viết như thế này. Sau đó chúng ta chọn OK. Đó, và chúng ta kéo công thức xuống. Thì như các bạn thấy, đấy, nhỏ hơn 5 thì sẽ là fail. Đúng không ạ? Rất là dễ thôi. Rồi, tiếp theo chúng ta sang hàm số 4 là hàm VLOOKUP. Giả sử bây giờ chúng ta muốn dò tìm để lấy cái tên từ cái bảng phía bên này sang bên này theo những cái ID ở đây thì chúng ta sẽ sử dụng hàm VLOOKUP như sau. Các bạn nhập dấu bằng, các bạn gõ hàm VLOOKUP như thế này. Đấy, các bạn bấm vào Fx để cửa sổ hàm hiện lên. Các bạn chọn vào cái ID này. Sau đó các bạn chuyển con trỏ xuống đối số thứ hai. Tiếp theo các bạn sẽ quét chọn cái bảng dữ liệu như thế này. Để mà chúng ta kéo công thức xuống cho những cái ID khác thì chúng ta phải cố định cái bảng dữ liệu của chúng ta lại bằng cách nhấn phím F4 trên bàn phím. Tiếp theo chúng ta chuyển con trỏ xuống và chúng ta cho biết cái hàm VLOOKUP của chúng ta là lấy ở cột số 2. Đấy, bởi vì chúng ta có hai cột mà chúng ta lấy cột name là cột số 2 tính từ bên này sang các bạn nhé. Tiếp theo các bạn nhập số 0 ở đây. Chúng ta dò tìm chính xác. Sau đó chúng ta chọn OK và chúng ta kéo công thức xuống như thế này. Đúng không ạ? Rất là dễ thôi. Khi mà chúng ta thay đổi những cái
thông tin ở bên mã ID này thì cái kết quả nó sẽ thay đổi theo. Các bạn hình dung không? Đó, như vậy các bạn nhé. Đó là cách sử dụng hàm VLOOKUP. Tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng cái hàm HLOOKUP. Giả sử bây giờ chúng ta có doanh thu của các năm như thế này. Bây giờ chúng ta muốn tìm cái doanh thu của năm 2020 và doanh thu của năm 2023 thì chúng ta làm như thế nào? Chúng ta nhập dấu bằng và chúng ta sẽ lấy cái hàm HLOOKUP ra. Chúng ta bấm vào Fx. Như các bạn quan sát thì các bạn thấy là cái bảng dữ liệu của chúng ta lúc này nó nằm ngang đấy, chứ không phải nằm dọc. Cho nên là chúng ta dò theo chiều ngang thì chúng ta sẽ phải sử dụng cái hàm HLOOKUP các bạn nhé. Chúng ta chọn vào cái ô này. Sau đó chúng ta chuyển con trỏ xuống và chúng ta sẽ quét chọn cái bảng doanh thu ở phía dưới này. Và để kéo xuống cho cái dòng phía dưới thì chúng ta cần phải cố định cái bảng dữ liệu lại. Các bạn F4 trên bàn phím. Tiếp theo các bạn sẽ khai báo là chúng ta lấy dữ liệu ở cái dòng số 2 các bạn nhé. Dòng số 2 tính từ trên xuống. Chỗ này chúng ta vẫn để là số 0, dò tìm chính xác. Sau đó chúng ta Enter và các bạn kéo công thức xuống như thế này. Đó. Thế các bạn thấy doanh thu của năm 2020 là con số này. Các bạn nhìn các bạn cũng có thể là nhận ra được cái điều đó. Đúng không ạ? Doanh thu của năm 2020 này. Đấy, và doanh thu của năm 2023 đây. Đấy, các bạn quan sát chính xác. Đúng không ạ? Thì đó là cách sử dụng hàm HLOOKUP. Rồi tiếp theo, cái hàm tiếp theo là cái hàm SUMIF. Trong kế toán cũng rất là thường dùng hàm SUMIF. Đó. Giả sử nhé, bây giờ chúng ta muốn tính là cái doanh thu từ cái năm 2020 đến năm 2023. Đấy, từ cái bảng này thì chúng ta làm như sau. Các bạn nhập dấu bảng, các bạn lấy hàm SUMIF ra. Rồi mình bấm vào Fx để hàm SUMIF hiện lên các bạn nhé. Đầu tiên mình sẽ quét chọn cái cột ria này. Sau đó mình chuyển con trỏ xuống và mình gõ là nhỏ hơn 2023. Có nghĩa là các bạn thấy ở trong cái bảng của chúng ta là có từ năm 2020 đến 2025, nhưng mà chúng ta chỉ tính doanh thu cho năm 2020 đến 2023 thì chúng ta sẽ để là cái điều kiện là nhỏ hơn hoặc bằng năm 2023 các bạn nhé. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ quét chọn cái cột mà chúng ta cần cộng cái doanh thu lại. Đó. Rồi sau đó chúng ta chọn OK. Và chúng ta có thể kiểm tra kết quả. Các bạn thấy này, đúng không? Bây giờ chúng ta muốn kiểm tra xem đúng hay không ấy, thì các bạn chỉ việc là các bạn bôi đen từ năm 2020 đến 2023 và các bạn sẽ quan sát xuống phía dưới này. Các bạn thấy Excel đã cộng tổng cho chúng ta, đúng không? Các bạn thấy là 1 tỷ này, 1.131.760, đúng không? Các bạn thấy ở đây kết quả đây và đây giống nhau, đúng không ạ? Đó, thì đấy là cách sử dụng hàm SUMIF. Đấy, nếu trường hợp mà các bạn thay đổi thì kết quả nó thay đổi theo. Rồi tiếp theo đấy là cái cách sử dụng hàm SUMIF. Tiếp theo là hàm average if, là hàm tính trung bình có điều kiện. Đó. Giả sử bây giờ chúng ta sẽ tính là trung bình doanh thu của những cái năm mà từ 2020 cho đến 2023. Vừa rồi là chúng ta cộng cái doanh thu của năm 2020 đến 2023, đúng không ạ? Nhưng bây giờ chúng ta không phải cộng lại mà chúng ta tính trung bình, doanh thu trung bình từ năm 2020 đến 2023 các bạn nhé. Thì chúng ta sẽ sử dụng cái hàm average if như sau. Các bạn nhập dấu bảng. Rồi, chúng ta lấy hàm ra. Như thế này các bạn nhé. Đầu tiên các bạn sẽ quét chọn cái cột mà điều kiện của chúng ta, đúng không ạ? Là sao nhỉ? Nhỏ hơn hoặc bằng 2023. Rồi, tiếp theo là chúng ta sẽ quét chọn vào cột doanh thu này. Và chúng ta chọn OK. Đây là kết quả là doanh thu nhỏ hơn 2023. Tức là từ năm 2020 đến 2023, tức là doanh thu trung bình các bạn nhé. Doanh thu trung bình từ năm 2020 đến 2023. Làm sao chúng ta biết được kết quả này đúng hay không? Các bạn đơn giản các bạn sẽ quét bôi đen từ đây đến đây. Thì các bạn sẽ quan sát này. Các bạn thấy không? Đấy, ở dưới này con số đây và con số trên này giống nhau, đúng không ạ? Đấy, đó là cách tính trung bình theo điều kiện nào đó các bạn nhé. Đó, doanh thu trung bình từ cái khoảng nào đó, đúng không ạ? Rồi tiếp theo chúng ta sang trường hợp sử dụng hàm if error. If error, bây giờ giả sử chúng ta cần lấy cái tên từ cái bảng ở phía trước này sang bên này thì chúng ta có
có thể sử dụng cái hàm VLOOKUP đúng không ạ? Như chúng ta sử dụng vừa rồi, chúng ta nhập dấu bằng, chúng ta lấy cái hàm VLOOKUP ra như thế này. Rồi chúng ta chọn vào cái ID này đúng không ạ? Chúng ta chuyển con trỏ xuống. Tiếp theo chúng ta quét chọn cái bảng dữ liệu mà chúng ta cần lấy và chúng ta cố định lại. Cột số 2 đúng không ạ? Là chúng ta lấy tên và chỗ này là số 0 và chúng ta kéo công thức xuống. Thì như các bạn thấy rằng cái mã A005 ở bên này, ở bên bảng phía bên này có, cho nên là hàm VLOOKUP trả về kết quả. Nhưng mà cái ID A15 và A20 thì ở bên này không có, như các bạn thấy không có, cho nên là kết quả của hàm VLOOKUP trả về là kết quả là NA not available, tức là không tìm thấy các bạn nhé. Vậy thì để trường hợp mà chúng ta không muốn hiện kết quả là NA như vậy thì chúng ta có thể xử lý bằng cái hàm if error như sau. Các bạn để con trỏ chuột ở trước cái hàm VLOOKUP này, các bạn viết chữ if như thế này và Excel gợi ý cho các bạn là if error thì các bạn nháy đúp chuột vào hàm. Sau đó các bạn chuyển con trỏ xuống dưới và các bạn nhập dấu phẩy và các bạn mở nháy kép ra. Các bạn có thể là viết một cái tên nào đó các bạn muốn. Ví dụ mình viết là error, là bị lỗi các bạn nhé. Ví dụ thế. Các bạn có thể viết một tên cái gì đó bất kỳ. Sau đó các bạn đóng ngoặc lại. Sau đó các bạn enter. Và lúc này thay vì hiện NA như vậy thì các bạn thấy rằng Excel nó thể hiện là chữ error cho chúng ta. Hoặc là chúng ta có thể là thay vì chúng ta viết chữ thì chúng ta có thể thay bằng một cái con số nào đó, giả sử như là số 0 đó. Hoặc các bạn có thể là viết mở nháy kép, các bạn viết là không tìm thấy đó, các bạn viết là không tìm thấy để trong cặp nháy kép các bạn nhé. Sau đó các bạn enter này đó, các bạn kéo công thức xuống như thế này đúng không ạ? Đó, nếu trường hợp mà ở cái bảng phía bên này cập nhật những cái ID này thì lập tức kết quả đây sẽ trả về tương ứng như vậy. Giả sử bây giờ chỗ này là mình muốn chuyển thành một cái mã là 15 ở đây, mình chuyển thành cái mã A15 ở đây, các bạn enter này. Đấy, thì lập tức bên này sẽ trả về kết quả đúng luôn. Đấy, giả sử chỗ này sẽ là mình để là mã là A20 như thế này, sau đó mình enter này. Đó, thì lập tức là trả về kết quả đúng ngay lập tức, đúng không ạ? Khi mà chúng ta kết hợp với cái hàm if error như vậy rất là tự động trong Excel các bạn nhé. Đó. Rồi, tiếp theo chúng ta sang cái hàm text. Giả sử bây giờ các bạn có một cái ô ngày tháng như này, bây giờ các bạn muốn chuyển về kiểu định dạng như thế này thì các bạn có thể sử dụng hàm text như sau. Các bạn nhập dấu bảng, các bạn sẽ lấy hàm text ra. Rồi, đầu tiên là các bạn sẽ chọn vào cái ô mà các bạn muốn định dạng. Sau đó các bạn nhập cái kiểu định dạng các bạn muốn, các bạn mở nháy kép ra, các bạn nhập chữ D như này. Sau đó các bạn nhập hai chữ M này, rồi nhập chữ Y như này. Các bạn đóng nháy kép lại, sau đó các bạn enter. Các bạn thấy chưa? Đó, tương tự như vậy các bạn có thể áp dụng cho những cái trường hợp tiếp theo. Rồi các bạn chọn vào đây. Đấy, năm trước đúng không ạ? Năm này. Xong đến là tháng đúng không ạ? Xong đến là ngày đúng không ạ? Enter. Đó, đúng không ạ? Các bạn có thể áp dụng bất kỳ cái tình huống nào mà các bạn muốn thay đổi, đúng không ạ? Thay đổi định dạng. Đấy, các bạn có thể nhập như thế này. Các bạn nhớ phải để trong cặp nháy kép nhé. Enter. Rồi các bạn thấy chưa? Hoặc các bạn muốn chuyển về thứ thì các bạn cũng làm tương tự như thế. Rất là đơn giản đúng không ạ? Thì các bạn để là 3 chữ D ở đây. Enter. Đó các bạn nhé. Đó là cách sử dụng hàm text. Tiếp theo là cái hàm concatenate. Ví dụ bây giờ nhé, chúng ta có một cái ngày tháng như này. Bây giờ chúng ta muốn là thể hiện là hôm nay là ngày bao nhiêu, tháng bao nhiêu và năm bao nhiêu đấy. Viết chữ ra dựa vào cái ngày có sẵn thì các bạn sẽ sử dụng một cái hàm text, hàm concatenate như sau. Các bạn nhập dấu bảng, các bạn lấy hàm concatenate ra. Concatenate như thế này. Đó, các bạn bấm vào Fx để cửa sổ hiện lên nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ viết mở nháy kép ra, các bạn sẽ viết là hôm nay là ngày bao nhiêu đó. Rồi các bạn cách ra mở nháy kép, sau đó các bạn nối với, các bạn sẽ viết một cái hàm đây như này. Các bạn mở
mở ngoặc ra, các bạn chọn một cái ô đó và các bạn đóng ngoặc lại. Đó, thì các bạn sẽ thấy được là kết quả của hàm cần calculate là hôm nay là ngày 20, tức là cái hàm đây sẽ tách cái ngày ở đây ra cho chúng ta. Rồi tiếp theo là ngày này đúng không? Xong đến tháng đúng không? Thì chúng ta sẽ viết là tháng. Rồi chúng ta nối với cái hàm mân như thế này. Các bạn chọn vào đây. Các bạn đóng ngoặc lại. Tháng 8 đúng không? Tiếp theo là đến năm đúng không? Năm. Các bạn nối với cái hàm ria như thế này. Và các bạn chọn vào đây. Các bạn đóng ngoặc lại, sau đó enter. Đó, các bạn thấy chưa? Hôm nay là ngày 20 tháng 8 năm 2024. Nếu giả sử ở đây ngày tháng này mình thay đổi là năm 2025. Đấy, enter. Thì ở đây thay đổi theo này. Đấy, hoặc là hôm nay là ngày 1 này, tháng 6 năm 2024, enter. Các bạn thấy chưa? Ngày ở đây thay đổi thì chúng ta ở đây chúng ta cũng thay đổi theo, đúng không ạ? Nếu mà trường hợp mà các bạn làm những cái dữ liệu nó liên quan đến ngày tháng mà thay vì chúng ta nhập ngày tháng như thế này thì chúng ta có thể thể hiện ra thành chữ như vậy, đúng không ạ? Mùng 5 này, tháng 8 năm 2025 này, enter. Các bạn thấy chưa? Đấy, rất là tự động, đúng không ạ? Thì hôm nay mình đã giới thiệu cho các bạn 10 cái hàm Excel mà trong công việc kế toán là hay phải sử dụng đến, đúng không ạ? Đấy, thì rất là hay, đúng không ạ? Thì nếu mà trường hợp các bạn muốn thực hành, các bạn có thể tải cái file này về, mình để ở dưới phần link mô tả. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những video mới nhất các bạn nhé. Hẹn các bạn ở những cái video tiếp theo.